Trung Quốc ngoài bản đồ du lịch, 13 vùng đất ít người dám tin là có thật. Có những nơi trên bản đồ Trung Quốc không chỉ tồn tại để ngắm, mà để khiến con người phải sững lại. Nơi núi non cao đến mức làm bạn nghi ngờ chính sự nhỏ bé của mình. Nơi đền chùa treo giữa vách đá, làng cổ ngủ yên hàng trăm năm và những khối đá biết kể chuyện về đức tin, chiến tranh và thời gian. Đây không phải là danh sách những điểm du lịch đông đúc. Đây là những vùng đất khiến bạn quên mất khái niệm thực tại, nơi thiên nhiên, lịch sử và tín ngưỡng hòa vào nhau, tạo nên cảm giác vừa choáng ngợp vừa linh thiêng. Nếu bạn từng tự hỏi thế giới này còn bao nhiêu nơi chưa bị con người làm cho tầm thường, thì hành trình này chính là câu trả lời. Một, dãy núi Thiên Sơn, Tân Cương. Trải dài giữa thảo nguyên rộng lớn của Tân Cương, nơi đất trời mở ra vô tận và sự im lặng trở nên hữu hình, dãy núi Thiên Sơn sừng sững như một bức tường của tuyết, đá và thời gian. Thiên Sơn, hay còn gọi là Heavenly Mountains, từ lâu đã giữ vai trò như trục xương sống của khu vực Trung Á. Hàng thế kỷ qua, nơi đây chứng kiến các đoàn thương nhân, người du mục và những câu chuyện truyền miệng dọc con đường tơ lụa cổ đại. Ngày nay, các lối mòn trên núi vẫn dẫn qua những đồng cỏ núi cao, nơi đại bàng bay lượn, hoa dại đung đưa trong gió, và âm thanh duy nhất là tiếng gió quét qua sườn núi. Mùa đông, Thiên Sơn chìm trong lớp tuyết trắng tĩnh lặng. Mùa hè, các dòng sông màu ngọc bích được nuôi dưỡng từ băng hà đổ xuống những thung lũng chưa từng xuất hiện trên bản đồ du lịch. Điều đặc biệt của Thiên Sơn không chỉ nằm ở cảnh quan, mà ở cảm giác nhỏ bé mà con người cảm nhận được khi đứng trước quy mô vượt ngoài tưởng tượng của thiên nhiên. 2. Chùa treo Huyền Không, Sơn Tây. Chùa treo Huyền Không, nằm treo leo trên vách núi Hằng Sơn ở tỉnh Sơn Tây, là một trong những công trình kiến trúc thách thức mọi quy luật thông thường. Được xây dựng cách đây hơn 1.500 năm, ngôi chùa dường như lơ lửng giữa không trung, bám vào vách đá dựng đứng. Không chỉ là một kỳ tích xây dựng, nơi đây còn là biểu tượng hiếm hoi của sự hòa hợp giữa Phật giáo, Đạo giáo và Nho giáo trong cùng một không gian thờ tự. Những hành lang hẹp áp sát vách núi tạo cảm giác mong manh, trong khi sự tĩnh lặng xung quanh càng làm tăng cảm giác kính sợ. Theo truyền thuyết địa phương, ngôi chùa được xây dựng để bảo vệ sự linh thiêng của ngọn núi, đồng thời là nơi dừng chân tu hành cho các nhà sư và lữ khách tìm kiếm giác ngộ. Việc chùa có thể đứng vững qua động đất và xói mòn suốt nhiều thế kỷ khiến câu chuyện về nó càng thêm huyền bí. Đứng từ chùa nhìn xuống thung lũng sâu bên dưới, con người dễ cảm nhận được sự giao thoa giữa đức tin, thiên nhiên và thời gian. 3. Phù điêu đá Đại Túc, Trùng Khánh. Phù điêu đá Đại Túc là nơi những vách đá dường như có thể kể chuyện, được chạm khắc từ thế kỷ 7. Các tác phẩm này không chỉ là nghệ thuật, mà còn là cánh cửa dẫn vào thế giới tư tưởng cổ đại Trung Hoa. Hơn 50.000 tượng đá và khoảng 100.000 dòng khắc thể hiện sự hòa quyện giữa Phật giáo, Đạo giáo và Nho giáo. Những hình ảnh ấy truyền tải trí tuệ, đạo lý và cả đời sống thường nhật của con người thời xưa. Tại các khu vực nổi bật như núi Bảo Đỉnh, những bức phù điêu mô tả sinh động các vị Phật, thần linh và các cảnh sinh tử với độ tinh xảo đến mức tạo cảm giác như đang được quan sát bởi chính các pho tượng. Đại Túc không chỉ dành cho những người yêu lịch sử, mà còn là nơi để chiêm nghiệm tinh thần, nơi quá khứ sống dậy qua đá và thời gian. 4. Thảo nguyên Ba Sang, Hà Bắc. Thảo nguyên Ba Sang mang đến cảm giác tự do tuyệt đối với những đồng cỏ trải dài bất tận và đường chân trời mở rộng bốn phía. Nằm ở độ cao từ 1.500 đến hơn 2.000 mét, vùng đất này có thời tiết thay đổi nhanh chóng, khi nắng rực rỡ, khi mưa bất chợt. Không chỉ đẹp bởi cảnh quan, Ba Sang còn mang trong mình chiều sâu lịch sử. Nơi đây từng là chiến trường giữa các triều đại Trung Hoa và các bộ tộc du mục, bao gồm cả những đội quân gắn liền với thành Cát Tư Hãn. Những câu chuyện dân gian lưu truyền về các chiến binh anh hùng và các vị thần bảo hộ khiến thảo nguyên thêm phần huyền bí. Đồng cỏ Mộc Lan gắn liền với truyền thuyết Hoa Mộc Lan, nữ tướng cải Nam Trang ra trận vì đất nước. Bước đi trên Ba Sang, người ta có thể cảm nhận như lịch sử vẫn vang vọng dưới mỗi bước chân. Đây không chỉ là điểm đến, mà là nơi để cảm nhận nhịp đập của đất trời, nơi thiên nhiên và truyền thuyết hòa làm một. 5. Hang động đá Vân Cương, Sơn Tây. Hang động đá Vân Cương được UNESCO công nhận là di sản thế giới từ năm 2001, là một trong những kho tàng nghệ thuật Phật giáo vĩ đại nhất châu Á. Các hang động được chạm khắc vào thời Bắc Ngụy, chứa hơn 51.000 tượng Phật với kích thước và phong cách đa dạng. Những tác phẩm này không chỉ thể hiện trình độ điêu khắc vượt bậc, mà còn phản ánh sự giao thoa văn hóa mạnh mẽ dọc theo con đường tơ lụa.
Phong cách nghệ thuật tại Vân Cương là sự kết hợp giữa truyền thống Trung Hoa và ảnh hưởng từ Trung Á, Ấn Độ. Vân Cương không đơn thuần là quần thể hang động, mà là minh chứng sống động cho một thời kỳ giao lưu tôn giáo, nghệ thuật và tư tưởng, được khắc sâu vào đá và trường tồn cùng thời gian. Các bức chạm khắc tại Vân Cương là sự hòa trộn hiếm có của nhiều nền văn hóa khác nhau. Ảnh hưởng từ Trung Hoa, Ấn Độ, Ba Tư và cả phong cách Hy Lạp, La Mã cổ đại cùng tồn tại, tạo nên một bức tranh phong phú về lịch sử nghệ thuật và tâm linh. Khi bước qua từng hang động, mỗi pho tượng và phù điêu đều như dẫn người xem đi ngược dòng thời gian. Những câu chuyện về Đức Phật, các bài học đạo đức và trí tuệ cổ xưa được truyền lại qua nhiều thế hệ hiện lên rõ nét trong từng đường chạm khắc. Quần thể này còn gắn liền với nhiều truyền thuyết địa phương. Người xưa tin rằng các bức tượng mang hơi thở của thần linh, được tạo nên bởi những nghệ nhân cổ đại với khát vọng tôn vinh điều thiêng liêng. Sự tĩnh lặng của vách đá và vẻ điềm nhiên của các pho tượng tạo nên một bầu không khí an yên. Đến Vân Cương không chỉ là tham quan nghệ thuật, mà là một hành trình tinh thần, nơi quá khứ vẫn sống động, được khắc sâu trong đá và dẫn con người đến gần hơn với di sản tâm linh của nhân loại. 6. Cổ trấn Ngụy Sơn, Vân Nam. Ngụy Sơn là một trong những cổ trấn giàu lịch sử và văn hóa nhất Vân Nam. Từng là trung tâm của Vương quốc Nam Chiếu cổ đại, nơi đây vẫn lưu giữ nguyên vẹn kiến trúc thời Minh, Thanh với những con đường lát đá, đền chùa cổ và không gian trầm mặc của một thời đã xa. Vẻ đẹp của Ngụy Sơn nằm ở sự yên tĩnh và chừng mực, tránh xa dòng du khách đông đúc, cổ trấn mang đến cảm giác thong thả, cho phép người ghé thăm khám phá lịch sử theo nhịp riêng của mình. Ngụy Sơn còn là nơi giao thoa văn hóa của nhiều dân tộc như Di, Hồi và Hán. Sự pha trộn này thể hiện rõ trong lễ hội, ẩm thực và kiến trúc, tạo nên bản sắc rất riêng cho thị trấn nhỏ này. Khi dạo bước trong cổ trấn, dễ dàng nhận thấy sự hài hòa giữa cái cũ và cái mới, nơi những câu chuyện xưa vẫn được truyền lại qua nhiều thế hệ. Không chỉ có kiến trúc, Ngụy Sơn còn gắn với các truyền thuyết tâm linh. Đền thần núi trên núi Ngụy Bảo là minh chứng cho niềm tin của người dân vào sự kết nối giữa thị trấn và thế giới linh thiêng. Truyền thuyết về vị thần địa phương được tôn làm sơn thần vẫn còn in đậm trong đời sống tinh thần nơi đây, khiến ngọn núi trở thành vùng đất thiêng trong lòng người dân. Đến Ngụy Sơn giống như quay lại quá khứ, nơi văn hóa, tín ngưỡng và ký ức của Vương quốc Nam Chiếu vẫn âm thầm tồn tại trong từng mái nhà, con phố và câu chuyện được kể lại qua thời gian. 7. Núi Miên Sơn, tỉnh Sơn Tây. Bạn đã từng mơ về một nơi dường như chưa từng bị thời gian chạm tới chưa? Núi Miên Sơn chính là nơi như vậy. Ẩn sâu trong dãy Thái Hành Sơn, Miên Sơn là một viên ngọc ẩn với những vách đá dựng đứng, thác nước đổ xuống không ngừng và những ngôi đền cổ nằm lặng lẽ giữa núi rừng. Cảnh sắc nơi đây giống như bước ra từ một câu chuyện huyền thoại. Khi đứng dưới chân núi, thật khó tin rằng vẻ đẹp ấy là có thật. Rừng cây dày đặc, không khí trong lành và âm thanh của nước chảy vang vọng khắp không gian, tạo nên một cảm giác nguyên sơ hiếm thấy. Giữa thiên nhiên hùng vĩ đó là những ngôi đền đạo giáo và Phật giáo cổ xưa, một số đã tồn tại hơn 1000 năm. Đây từng là nơi các đạo sĩ, thiền sư và ẩn sĩ tìm đến để tu hành, tìm sự tĩnh tại và giác ngộ. Vẻ đẹp của Miên Sơn không chỉ nằm ở cảnh quan, mà còn ở chiều sâu lịch sử và tinh thần. Khi đi dọc theo những lối mòn hay bước vào các ngôi đền cổ, bạn sẽ có cảm giác như mình đang bước ngược về một thời đại nơi con người sống hòa làm một với thiên nhiên và tín ngưỡng. Nếu bạn đang tìm kiếm một nơi để rời xa tiếng ồn đời sống thường nhật và kết nối với điều gì đó sâu sắc hơn, Miên Sơn mang đến sự bình yên ấy. Đây là hành trình dành cho cả thể chất lẫn tâm hồn. 8. Tử Cấm Thành, Bắc Kinh. Hãy bước vào trung tâm của lịch sử Hoàng gia Trung Quốc, Tử Cấm Thành tại Bắc Kinh. Qua những cổng thành uy nghi, bạn sẽ lạc vào một thế giới của tường son, mái ngói vàng và những sân điện rộng lớn. Nơi đây từng là chốn sinh sống của các hoàng đế, quan lại và hàng nghìn công nhân, và ngày nay trở thành một bảo tàng sống động về di sản văn hóa Trung Hoa. Tử Cấm Thành không chỉ là một kỳ quan kiến trúc, nó là biểu tượng của quyền lực và trật tự phong kiến kéo dài suốt nhiều thế kỷ. Với hơn 9.000 gian điện, cung thành giống như một mê cung khổng lồ, nơi mỗi không gian đều cất giữ những câu chuyện về quyền lực, âm mưu và nghi lễ cổ xưa. Khi dạo bước qua từng hành lang, bạn sẽ cảm nhận được rằng mọi viên đá, mọi hiện vật, mọi góc khuất đều mang trong mình một bí mật của lịch sử. Vẻ đẹp của Tử Cấm Thành còn nằm ở những chi tiết tinh xảo, các hoa văn chạm khắc, bố cục mang tính biểu tượng và sự hài hòa giữa kiến trúc với thiên nhiên xung quanh. Và khi đứng trên đỉnh núi Cảnh Sơn, nhìn xuống biển mái ngói vàng rực bên dưới, bạn sẽ có cảm giác như toàn bộ chiều dài lịch sử Trung Quốc đang mở ra trước mắt. Nếu có dịp đến Bắc Kinh, Tử Cấm Thành không chỉ là một điểm đến, đó là một trải nghiệm khiến quá khứ sống lại và là nơi khiến người ta choáng ngợp trước sự huy hoàng của một đế chế cổ đại. 9. Vườn thực vật nhiệt đới Tây Song Bản Nạp, tỉnh
tỉnh Vân Nam. Rời xa những dãy núi cao hùng vĩ, hành trình đưa chúng ta đến một thế giới hoàn toàn khác, vùng nhiệt đới xanh thẳm của Tây Song Bản Nạp, nơi thiên nhiên dường như nở rộ quanh năm. Đây là một khu vườn như bước ra từ giấc mơ, nơi hội tụ hơn 13.000 loài thực vật, từ những loài hoa quý hiếm đến các cây nhiệt đới cao vút vươn mình chạm trời. Mỗi bước chân là một bức tranh sống động của màu sắc, ánh sáng và sự sống. Không khí nơi đây đậm hương hoa, vang tiếng chim lạ và ngập tràn bảng màu rực rỡ của thiên nhiên. Tây Song Bản Nạp không chỉ là một khu vườn thực vật, mà là thiên đường của đa dạng sinh học. Từ những bông hoa súng Victoria nở rộ trong đêm, đến những đàn đom đóm thắp sáng khu rừng Bohemia, mọi khoảnh khắc đều mang cảm giác khám phá. Đây là nơi con người và thiên nhiên cùng tồn tại trong sự hài hòa tuyệt đối, nơi bạn có thể cảm nhận nhịp đập của sự sống ở khắp mọi góc. Nếu bạn từng mơ được lạc vào một thiên đường nhiệt đới, thì Tây Song Bản Nạp chính là nơi giấc mơ ấy trở thành hiện thực. Dù là lang thang giữa rừng xanh, chiêm ngưỡng những loài cây độc đáo, hay hòa mình vào các lễ hội và truyền thống bản địa, nơi đây sẽ ở lại trong bạn rất lâu, ngay cả khi bạn đã rời đi. 10. Thành cổ Bình Dao, tỉnh Sơn Tây. Hãy bước ngược dòng thời gian và ghé thăm Bình Dao, một thành cổ được bao bọc bởi tường thành, nơi bạn có cảm giác như vừa trở về Trung Quốc của nhiều thế kỷ trước. Bình Dao là một trong những thành cổ được bảo tồn tốt nhất Trung Quốc, với tường thành thời Minh, Thanh vẫn đứng vững, bao quanh những con phố lát đá hẹp và những ngôi nhà tứ hợp viện cổ kính. Dạo bước trong thành, bạn như đang bước vào một bảo tàng sống, từ các ngôi đền cổ cho đến những ngân hàng đầu tiên của Trung Quốc, nơi từng biến Bình Dao thành trung tâm thương mại sầm uất dưới triều Thanh. Điều đặc biệt nhất ở đây là cảm giác thời gian gần như đứng yên, kiến trúc truyền thống vẫn nguyên vẹn, tiếng leng keng từ các cửa tiệm cổ, mùi thức ăn địa phương lan tỏa trong những con hẻm nhỏ. Bình Dao không chỉ là di tích lịch sử, mà là cánh cửa đưa bạn sống trọn trong quá khứ. Từ việc lang thang trong những ngõ cổ đến tham dự lễ hội nhiếp ảnh quốc tế Bình Dao, nơi đây là cỗ máy thời gian đang chờ bạn bước vào. 11. Làng Vụ Nguyên, tỉnh Giang Tây. Với những cây cầu đá cổ, hoa văn chạm khắc tinh xảo và bầu không khí yên bình, Vụ Nguyên mang đến một góc nhìn hiếm hoi về cuộc sống nông thôn truyền thống của Trung Quốc. Nằm giữa khung cảnh nên thơ của tỉnh Giang Tây, Vụ Nguyên thường được gọi là vùng quê đẹp nhất Trung Quốc. Hương trà tươi lan tỏa trong không khí, tiếng người dân trò chuyện trên những con phố nhỏ và hình ảnh nông dân làm việc trên đồng ruộng khiến người ta có cảm giác như đang quay ngược thời gian. Vẻ đẹp của Vụ Nguyên thay đổi theo mùa. Mùa xuân, những cánh đồng hoa cải vàng rực trải dài. Mùa thu, rừng phong chuyển sang sắc đỏ rực rỡ. Xen giữa là những ngôi nhà cổ theo phong cách Huy Châu, mang dáng dấp của một thời đã xa. Điều làm nên sức hút đặc biệt của Vụ Nguyên không chỉ là cảnh sắc, mà là sự chân thực. Ngôi làng thấm đẫm lịch sử và văn hóa, vẫn giữ được nhịp sống chậm rãi vốn có. Dạo bước trên những con đường hẹp, giữa những ngôi nhà hàng trăm năm tuổi và không gian tĩnh lặng, bạn có cảm giác như đang bước vào một bức tranh sống. Dù đến để ngắm cảnh, chụp ảnh hay đơn giản là tận hưởng sự bình yên, Vụ Nguyên sẽ ở lại trong ký ức bạn rất lâu sau khi rời đi. 12. Làng cổ Hoành Thôn, An Huy. Nằm nép mình giữa núi non tỉnh An Huy, Hoành Thôn được ví như một bức tranh thủy mặc bước ra từ cổ họa Trung Hoa. Ngôi làng mang vẻ đẹp trầm mặc, yên bình, như thể thời gian đã quên mất nơi này. Ngay khi đặt chân vào làng, bạn sẽ bắt gặp những con đường lát đá hẹp, những ao nước phủ sương mỏng và các ngôi nhà cổ với tường trắng, mái ngói đen đặc trưng của kiến trúc Huy Châu. Mọi chi tiết, từ chạm khắc gỗ đến bố cục làng, đều phản ánh sự hài hòa giữa con người và thiên nhiên. Hoành Thôn được xây dựng dựa trên triết lý phong thủy cổ, với hệ thống kênh nước uốn lượn quanh làng, vừa phục vụ sinh hoạt, vừa tạo nên cảnh sắc nên thơ. Ao Nguyệt là trung tâm linh hồn của làng, nơi bóng núi, cây cối và mái nhà soi mình xuống mặt nước tĩnh lặng. Vào mùa xuân và mùa thu, Hoành Thôn đẹp như tranh vẽ, khi sắc lá đổi màu hòa cùng sương mù bảng làng. Dạo bước trong làng, bạn có cảm giác như đang đi xuyên qua lịch sử, nơi quá khứ và hiện tại hòa quyện một cách tự nhiên. 13. Tu viện Lang Miêu Si, ranh giới Cam Túc và Tứ Xuyên. Lang Miêu Si là một thị trấn nhỏ nằm giữa hai tỉnh Cam Túc và Tứ Xuyên, được chia cắt bởi một con sông và bao quanh bởi núi đá hoang sơ. Ngay khi bước vào nơi này, người ta có cảm giác như vừa phát hiện ra một bí mật bị thế giới lãng quên. Lang Miêu Si là trung tâm tâm linh với hai tu viện lớn, trong đó tu viện Cơ Ti nổi bật bởi không gian trang nghiêm và cổ kính. Tiếng tụng kinh trầm đều của các nhà sư hòa cùng mùi hương trầm, tạo nên bầu không khí vừa thiêng liêng vừa gần gũi. Đây không chỉ là nơi thờ tự, mà là nơi đời sống tâm linh hiện diện rõ ràng trong từng khoảnh khắc.
Không xa thị trấn là hẻm núi nằm ổ, nơi những vách đá cao sừng sững bao quanh dòng sông Bạch Long chảy ra từ mạch nước ngầm. Con đường nhỏ len giữa núi đá mang vẻ đẹp hoang dã và tĩnh mịch, khiến mỗi bước đi đều giống như đang bước vào một câu chuyện cổ xưa. Lăng Biu Si còn lưu giữ nhục thân của một vị Phật sống đã hơn 300 năm tuổi, được bảo tồn gần như nguyên vẹn, tạo nên cảm giác kính sợ và trầm lắng cho bất kỳ ai tận mắt chứng kiến. Các nhà sư nơi đây hiền hòa, sẵn sàng mời khách một chén trà Tây Tạng nóng, đắng nhẹ nhưng ấm sâu. Sự hòa quyện giữa thiên nhiên nguyên sơ, tín ngưỡng lâu đời và nhịp sống chậm rãi khiến Lăng Biu Si trở thành một nơi rất đặc biệt. Không ồn ào, không phô trương, nơi đây mang đến cảm giác bình yên lan tỏa, thứ cảm giác ở lại rất lâu ngay cả khi con người đã rời đi. Trung Quốc vẫn còn rất nhiều nơi như thế này, nơi thiên nhiên, lịch sử và niềm tin cổ xưa vẫn tồn tại gần như nguyên vẹn. Nếu bạn thích những hành trình vượt khỏi bản đồ quen thuộc, đừng quên like video, đăng ký kênh Cõi Lạ TV và để lại bình luận về nơi khiến bạn ấn tượng nhất, những vùng đất tiếp theo đang chờ chúng ta khám phá.